Những dấu vết kỳ lạ xuất hiện trên toàn thế giới. Tôi muốn bắt đầu bằng một chuỗi hình ảnh. Một chiếc ghế gỗ đặt giữa một khu vườn ở New Zealand. Trên mặt ghế là một tấm thép, khắc rõ khuôn mặt của một người tên là Vu Mông Lung. Một chiếc quạt giấy ở Đài Loan. Trên đó không phải là hoa văn trang trí, mà là một đoạn thông tin bằng tiếng Anh, kèm theo một mã quy giờ. Một cây đèn đường ở Đài Nam. Không có gì đặc biệt nếu bạn chỉ nhìn qua, nhưng nếu để ý kỹ, tên gắn trên đó lại là tên của một người đã rời khỏi thế giới này. Một chiếc ly cà phê trong suốt, bên trong lớp nhựa, có một tờ giấy nhỏ. Trên đó là một câu chuyện và một lời kêu gọi. Những người làm ra những thứ này không quen biết nhau. Họ không cùng quốc gia, không cùng ngôn ngữ, không cùng hoàn cảnh sống. Nhưng họ đang làm cùng một việc, họ đang giữ lại một cái tên. Vu Mông Lung. Người đã ra đi nhưng câu chuyện chưa kết thúc. Tôi không bắt đầu câu chuyện này từ lúc Vu Mông Lung còn sống. Tôi bắt đầu từ sau khi anh ấy đã rời đi. Bởi vì chính sau thời điểm đó, mọi thứ mới thực sự bắt đầu. Một cái chết, một khoảng trống, và rất nhiều câu hỏi chưa từng có lời giải rõ ràng. Không có kết luận cuối cùng khiến tất cả đều đồng ý. Không có một lời giải thích đủ sức thuyết phục để khép lại mọi nghi vấn. Và khi một câu chuyện không được khép lại, nó sẽ không biến mất. Nó chỉ chuyển sang một hình thức khác. Tôi nhận ra điều này khi nhìn vào những gì đang xảy ra. Không phải báo chí, không phải cơ quan điều tra, cũng không phải những nhân vật có quyền lực, mà là những người bình thường. Một người phụ nữ ở New Zealand, một nhóm tình nguyện viên ở Đài Loan, một người cầm chiếc ly cà phê đi khắp nơi, những đứa trẻ đứng giữa dòng người phát quạt. Họ không có nghĩa vụ phải làm điều đó. Không ai trả tiền cho họ. Không có ai yêu cầu họ phải tiếp tục. Nhưng họ vẫn làm. Tôi tự hỏi, động lực thật sự nằm ở đâu? Có phải là vì họ tin rằng câu chuyện này chưa kết thúc? Hay vì họ sợ rằng nếu không làm gì, cái tên đó sẽ biến mất? Tôi không vội đưa ra kết luận. Tôi chỉ tiếp tục quan sát. Và dấu vết đầu tiên tôi tìm đến là một khu vườn ở New Zealand. Chiếc ghế ở New Zealand. Tôi dừng lại ở một cái tên, Sunny. Một người phụ nữ ở New Zealand, không rõ tuổi, nhưng cách cô ấy nói về bản thân thì rất rõ ràng. Đúng vậy, tôi là một kẻ điên. Tôi muốn làm gì thì làm ngay. Tôi đọc lại câu này nhiều lần, không phải vì nó gây sốc, mà vì nó giải thích gần như toàn bộ hành động phía sau đó. Sunny đã làm gì? Cô ấy đặt làm riêng một chiếc ghế gỗ, không phải ghế thông thường, mà là ghế tưởng niệm. Trên đó có một tấm thép đang được gia công, và trên tấm thép đó, theo yêu cầu của Sunny, sẽ khắc khuôn mặt của Vu Mông Lung. Cô ấy nói, đây có thể là tấm thép đầu tiên khắc chân dung như vậy. Không phải một tấm bảng, không phải một bức ảnh treo tường, mà là một nơi để ngồi. Cô ấy đặt chiếc ghế này ở giữa sân nhà, một vị trí có thể nhìn toàn bộ khu vườn, và có ánh nắng chiếu vào. Cô ấy còn nói rõ mong muốn của mình, rằng trong tương lai, chiếc ghế này sẽ được đặt ở công viên, hoặc một khu vườn công cộng, hoặc thậm chí là bên bờ biển ở thị trấn nơi cô ấy sống. Trong khu vườn đó, Sunny còn làm thêm một điều nữa. Cô ấy đặt hoa hướng dương, loài hoa mà Vu Mông Lung yêu thích. Có ảnh của Vu Mông Lung. Có cả một nhân vật hoạt hình, SpongeBob, Hải Miên Bảo Bảo. Trên tường, cô ấy dán những poster bằng tiếng Anh, kể lại câu chuyện của Vu Mông Lung. Sunny không làm việc này một mình. Phía sau cô ấy, có sự hỗ trợ của chồng. Hình ảnh đã được che mặt để bảo vệ riêng tư. Và xa hơn nữa, có một cái tên khác xuất hiện, Huệ Thước, một người thuộc nhóm tình nguyện ở Đài Loan. Người được mô tả là rất ít khi xuất hiện, nhưng lại làm rất nhiều việc phía sau. Thông tin được gửi đi, được chia sẻ qua email ở Singapore, được kết nối giữa các nhóm. Tôi bắt đầu nhận ra một điều. Những hành động tưởng như cá nhân, nhưng lại có sự kết nối. Không phải một chiến dịch công khai, nhưng cũng không hoàn toàn là tự phát riêng lẻ. Những chiếc quạt và những người không quen biết nhau. Đài Loan, một nơi có dòng người đi qua liên tục. Ở đó có những chiếc quạt. Không phải quạt để trang trí, không phải quạt lưu niệm thông thường, mà là những chiếc quạt được thiết kế lại. Sunny đã lấy mẫu quạt mang yếu tố văn hóa Trung Hoa, sau đó chuyển toàn bộ nội dung sang tiếng Anh. Mục đích rất rõ ràng, để những người không nói tiếng Trung cũng có thể hiểu. Trên chiếc quạt đó có thông tin, có câu chuyện, và có một cách để tiếp cận tiếp theo. Tôi để ý một chi tiết. Việc phát quạt không chỉ dừng lại ở việc phát, mà đi kèm với một hành động cụ thể. Ký tên ủng hộ, tặng quạt,
30 giây hoàn tất. Một quy trình được rút gọn đến mức tối đa. Không cần giải thích dài. Không cần thuyết phục quá nhiều. Chỉ cần một hành động đơn giản. Ở đó, tôi thấy những người phụ nữ, những người mẹ, và bên cạnh họ là những đứa trẻ. 2 cậu bé đứng cạnh mẹ, cầm quạt, phát cho người lạ. Tôi dừng lại ở hình ảnh này lâu hơn bình thường. Những đứa trẻ đó có thể không hiểu toàn bộ câu chuyện, nhưng chúng vẫn tham gia. Không ai ép buộc, nhưng chúng vẫn đứng đó. Có một câu chuyện nhỏ được kể lại. Một người trong nhóm, tên là Hân Nghi. Cô ấy nói rằng hôm đó trời rất nóng. Quạt trở thành thứ mà ai cũng muốn có. Người đi đường không cần được gọi. Họ tự xếp hàng. Đến một thời điểm, chỉ còn lại một chiếc quạt cuối cùng. Chiếc đó không phải để phát, mà là của Hân Nghi. Cô ấy cắm nó trên túi của mình như một dấu hiệu nhận diện. Và có người hỏi, bạn có thể đưa chiếc quạt đó cho tôi không? Không, đây là chiếc tôi giữ làm dấu hiệu của mình. Tôi ghi lại đoạn hội thoại này, không phải vì nó quan trọng về mặt thông tin, mà vì nó cho thấy một điều. Những vật này, chiếc quạt, không còn là vật dụng bình thường. Nó trở thành một biểu tượng. Chiếc ly cà phê, tờ giấy nhỏ và một ý tưởng không ai ngờ tới. Tôi nhìn vào 2 chiếc ly. Một chiếc nhìn từ phía trước, một chiếc nhìn từ phía sau. Thoạt nhìn không có gì đặc biệt. Nhưng khi để ý kỹ, tôi thấy một lớp trong suốt. Và bên trong lớp đó là một tờ giấy nhỏ. Tôi nhận ra ngay tờ giấy đó. Đó chính là tờ giấy từng được phát kèm trong các đợt kêu gọi ký tên. Trên đó có câu chuyện về Vu Mông Lung. Và một lời kêu gọi rất rõ ràng. Một người trong nhóm đã nghĩ ra cách này. Không cần cầm theo tài liệu. Không cần chuẩn bị nhiều thứ. Chỉ cần mang theo chiếc ly. Đi đến đâu, cầm theo đó. Nếu ai hỏi, chỉ cần chỉ vào. Bạn có muốn ký tên không? Quét mã là được. Đây không còn là một hành động đơn lẻ. Đây là một cách truyền thông. Không cần nói nhiều. Không cần thuyết trình. Chỉ cần một vật mang theo bên người. Những cây đèn được thắp lên và những gì còn lại. Tôi nhìn thấy một cái tên mới. Đèn đường công ích Vu Mông Lung. Một chương trình được khởi xướng từ nhóm tình nguyện. Gắn với Đài Nam. Cách làm rất rõ ràng. Người tham gia sẽ vào trang của chính quyền thành phố. Điền thông tin. Chọn vị trí đèn. Chọn thời gian nhận nuôi. Và một chi tiết quan trọng. Tên hiển thị trên đèn. Có thể là tên của Vu Mông Lung. Và không dừng lại ở đó. Ở Đài Nam có cả những poster du lịch. Hành trình ăn uống và tham quan Đài Nam. Ở góc dưới có mã QR dẫn vào nhóm tư vấn nhận nuôi đèn. Mọi thứ được kết nối. Từ một chiếc ghế đến một chiếc quạt, một chiếc ly, và giờ là một cây đèn. Những thứ rất khác nhau, nhưng lại cùng hướng về một điểm. Đây là sự tưởng nhớ, hay là một cách để một câu chuyện tiếp tục tồn tại? Tôi không có câu trả lời thay cho bạn. Nhưng tôi biết một điều. Cái tên Vu Mông Lung đã không dừng lại ở một sự kiện. Nó đã trở thành một chuỗi hành động. Và chuỗi đó vẫn đang tiếp diễn. Nếu bạn đã theo dõi đến đây, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hồ sơ tiếp theo. Và để lại bình luận của bạn. Bạn nghĩ đây là cảm xúc tự phát? Hay là một điều gì đó lớn hơn? Tôi sẽ đọc tất cả. Chúng ta sẽ còn quay lại câu chuyện này.